Xin chào các bạn nhé, chào mừng các bạn quay trở lại với lesson của bài học nhé. Trong bài học này chúng ta sẽ học phần làm quen với ứng dụng Illustrator. Chúng ta sẽ học phần làm quen chỉnh sửa những công cụ vector cơ bản nhé. Ok, chúng ta bắt đầu. Thì ở đây thì đầu tiên thì chúng ta sẽ save vào cái file này nhé. Save file 6. Ok, thì đây nhé, ta bắt đầu ta mở một cái file media plate. Ở đây thì vừa rồi ta sẽ đã làm về supermarket. Bây giờ là bus driver đấy. Ok, ở đây mình sẽ ờ, rồi, rồi. Ok nhé, push stop.